Sau khi bước vào game kinh dị, tớ liên kết với hệ thống game kinh dị luôn. Thế là tớ đổi bắn vỡ đầu thành cúi đầu chào. Kết quả là con mèo mà định bóp nát đầu tớ lập tức quỳ xuống cúi chào tớ lia lịa. Mấy người chơi vừa nãy còn khinh tớ đều sốc nặng. Trời ơi, thằng này khiến trùm lớn quỳ lại được sao nổi. Hôm đó tớ ghé sảnh game, chơi phó bản cổ phong cấp AC mới ra đến chân Long Sơn. Phó bản này đẹp mê ly mà cũng siêu kỳ bí, rất hợp gu tớ. Chưa kể phần thưởng từ nhà phát hành hấp dẫn cực. Đăng nhập xong, người chơi may mắn sẽ nhận kỹ năng sửa chữ. Thoát cái đổi đời nghịch thiên, khiến cả thế giới quỳ dưới chân bạn. Tớ cũng hơi thắc mắc. Vậy mấy người không sửa chữ được, chẳng phải sẽ bị dẫm đạp luôn sao? Đúng lúc này, năm anh chàng to con bước vào, cũng đến chơi phó bản. Một anh tóc đỏ phấn khích lắm. Nghe nói chị Lý Khả Ái cũng đăng nhập phó bản này. Tớ là fan bự của chị ấy. Lần này phải xin chữ ký cho bằng được. Tớ nghe mà ngơ ngác. Lý Khả Ái không phải con trai sao? Sao anh tóc đỏ lại gọi là tên con gái thế? Chắc chắn là một chị xinh đẹp thôi. Mấy anh to con khác đồng tình. Con trai mà tên vậy thì lạ quá. Hay là giống tớ, thích con trai luôn. Ha ha ha, đột nhiên anh tóc đỏ nhìn thấy tớ. Anh Khải, thằng nhóc này nhìn yếu ớt quá. Lát nữa tụi mình dẫn nó theo không? Anh Khải đến một tay cụt đến chẳng mặn mà. Đây là phó bản cấp EC đấy. Anh còn chưa chắc sống nổi. Tớ lặng lẽ nhìn họ. Chẳng biết có nên nói không? Thật ra tớ chính là Lý Khả Ái, là một đạo sĩ thế kỷ 21. Tớ giỏi bắt ma và chịu hồi thuật. Lý do chơi game kinh dị là để kiếm tiền thưởng, trả nợ giúp gia đình. Tính đến giờ, tớ đã xếp hạng 7 toàn châu Á rồi. Sau khi đăng nhập game, hệ thống phân vai cho tụi tớ. Tớ là thiếu gia nhà họ Lâm, còn năm anh kia là vệ sĩ của tớ. Năm anh to còn bắt đầu than vãn. Phó bản cấp PC đã khó lắm rồi, giờ còn phải dắt theo một cục tạ. Hệ thống ơi, nếu thiếu gia chết thì sao? Tớ nghe mà cạn lời, ai bảo vệ ai còn chưa biết đâu. Nhưng hệ thống đột nhiên thông báo, Lý Khả Ái bị hạn chế dùng thuật pháp. Chỉ khi tiêu diệt thi ma ở chân Long Sơn mới qua được phó bản. Chúc bạn may mắn. Thế là tớ ngớ người, không dùng thuật pháp. Chẳng lẽ bắt tớ dẫn năm anh ngố này đi đánh thi ma? Hết cách, tớ đành bảo họ. Mục tiêu của tụi mình là hạ thi ma ở chân Long Sơn. Nhưng tụi mình chẳng biết gì về nó. Giờ mấy anh ra ngoài bắt vài con yêu tinh, ma quỷ gì đó về hỏi thăm chút để tụi mình nắm thông tin đã. Nhưng vừa nói xong, đám khán giả xem live search trời ơi, luôn. Tin tưởng họ quá rồi đó. Mấy anh này xếp ngoài top 1000 cơ mà. Đâu dám đi bắt ma. Cũng không hẳn vậy đâu. Anh Khải tốt xấu gì cũng xếp 999 mà. Nhưng cánh tay anh Khải bị ma bẻ gãy trong phó bản Nam Ma đấy. Chắc chắn không đánh nổi ma phó bản cấp EC đâu. Xem ra tớ đánh giá họ cao quá rồi. Đang mải nghĩ xem làm sao thì trong sân đột nhiên hiện lên một bóng đen. Năm anh to con giật mình hoảng loạn, vác tớ lên vai chạy luôn. Bóng đen thấy vậy quýnh lên, khoan đã, đừng chạy vội. Nhưng năm anh kia nào chịu dừng, chạy nhanh hơn thỏ luôn. Bóng đen đành dịch chuyển ra trước mặt tụi tớ, chặn đường luôn. Hóa ra là một ông cụ lưng gù. Năm anh to con vẫn muốn chạy tiếp, nhưng chưa đi được mấy bước đã bị 5 lá bùa giữ chặt. Thiếu gia, cậu không nhận ra tôi sao? Tôi là Linh Sinh đây mà. Theo thông tin game, ông cụ chính là thầy dạy học của nhà họ Lâm. Linh Sinh lại triệu hồi một cái đèn lồng. Đại thiếu gia, cậu về rồi sao nổi? Nhị tiểu thư ầm ý đòi gặp cậu kìa. Đi theo tôi nào. Tớ giật mình ngạc nhiên, hóa ra trong bùa còn có người sống. Linh Sinh dẫn tụi tớ đến từ đường. Khói hương từ lư góc tường bay lượn, quấn quanh từng dãy bài vị. Nhị tiểu thư đâu rồi? Linh Sinh chỉ tay, lập tức một bóng trắng bay lên từ bài vị. Chỉ thấy bóng trắng lao về phía tớ. Tớ và mấy anh to con vội che chắn, nhưng bóng trắng chỉ vung tay. Mấy anh to con bị tát mấy cái giõ to, ngã lăn ra đất. Tớ cũng lùi một bước, sẵn sàng chiến đấu. Ai ngờ bóng trắng lại phấn khích bay vòng quanh tớ. Anh ơi, anh về rồi sao nổi? Thanh Thanh đợi anh lâu đến phát bực luôn. Thanh Thanh muốn ăn khoai nướng anh làm, muốn cùng anh ngắm tuyết rơi khi trời lạnh. Linh Sinh nghe vậy cũng gật gù. A Sinh cũng muốn nghe thiếu gia ngâm thơ nữa. Tình huống bất ngờ này làm tớ ngơ ngác, đành ứng biến trước. Được thôi, chỉ là khoai nướng thôi mà.
Đáng tiếc là hệ thống chẳng cho tớ tí thông tin nào. Tớ cũng không rõ khoai nướng có phải đạo cụ quan trọng không. Nhưng tớ vẫn sai hai anh to con đi mua khoai. Mấy anh còn lại ở lại nhóm lò. Tài nấu nướng của mấy anh này không tệ. Khoai nướng ra ngoài giòn trong mềm. Thơm lừng luôn. Linh Sinh thấy vậy, xúc động rưng rưng. Thanh Thanh còn hào hứng đuổi mấy anh to con chạy khắp nơi. Xem ra họ thật sự rất nhớ vị thiếu gia nhà họ Lâm này. Nhưng vừa cảm thán xong, tớ bị ai đó đá lăn cái ghế. Một thiếu niên bước tới, mấy người là người chơi à? Đám xâm nhập đáng ghét. Cuối cùng cũng bị tao tóm được. Thiếu niên này có đôi tai mèo. Rõ là một con mèo yêu. Đã vậy nó còn biết tụi tớ là người chơi. Khó nhằn đây. Lúc này, mèo yêu lao thẳng vào mấy anh to con. Mau chặn nó lại. Anh Khải, chạy thôi. Con mèo đó nhắm thẳng nhóc kia mà. Tụi mình không cần liều mạng đâu. Anh Khải quát lớn. Đồ ngốc. Mày nghĩ thiếu gia chết là tụi mình chạy thoát được sao? Nhưng chẳng mấy chốc, họ bị mèo yêu đá bay. Con tớ bị nó dồn vào góc. Không còn đường lùi. Đột nhiên Thanh Thanh hét lên. Anh ơi. Kêu cứu mau. Mèo yêu nghe vậy cười lớn. Kêu đi, kêu đi. Dù có gào rách họng, cũng chẳng ai cứu mày đâu. Nhưng tớ bỗng hiểu ra. Thế là hét to, cứu mạng với. Âm báo hệ thống vang lên ngay. Chúc mừng người chơi Lý Khả Ái kích hoạt từ khóa. Nhận được bút nghịch thiên cải mệnh. Hồn ma Thanh Thanh hóa thành cây bút lông. Rơi vào tay tớ. Trước mắt tớ hiện lên một dòng chữ nhỏ. Mèo yêu dồn Lý Khả Ái vào góc. Chuyện kinh khủng sắp xảy ra. Nó bị bắn vỡ đầu. Tớ vung bút sửa ngay. Đổi bắn vỡ đầu thành cúi đầu chào. Điều kỳ diệu xảy ra. Con mèo yêu định bóp nát đầu tớ. Trượt quỳ xuống, cúi chào liên tục. Anh tóc đỏ nhìn mà ngơ ngác. Chuyện gì thế này? Anh Khải, thằng nhóc này có lai lịch gì sao? Anh Khải nhìn cây bút trong tay tớ. Rơi vào trầm tư. Sau một tiếng cúi chào liên tục, đầu mèo yêu chảy sức hết. Tớ hơi thương thương. Thế là đổi cúi đầu chào thành vuốt đầu. Mèo yêu hoảng loạn ngay. Tao thò cúi đến chảy đầu chảy máu. Còn hơn chịu thua đám người chơi tụi mày. Nhưng đâu có được. Tớ vuốt lông trên đầu nó đến chọc luôn. Mèo yêu tức tối để lại lời hăm dọa. Tao sẽ quay lại đấy. Nói xong, nó trèo tường chạy mất. Sân nhà lại yên tĩnh. Tớ đặt khoai nướng trước bài vị Thanh Thanh. Thanh Thanh, cảm ơn em nhiều. Lúc này trời bắt đầu hửng sáng. Tụi tớ phải lên đường thôi. Nghe Linh Sinh kể, đỉnh chân Long Sơn chính là hang ổ của thi ma. Thế là tớ và mấy anh to con men theo lối nhỏ lên đỉnh núi. Đi đến trưa, tụi tớ tới một vườn cam. Anh tóc đỏ định hái một quả, nhưng đột nhiên mặt biến sắc. Hình như có ai đang nói chuyện. Hay là tớ tưởng tượng thôi. Tụi tớ vội ghé sát của cam. Quả nhiên nghe thấy một ông lão và một thanh niên đang chơi cờ. Trước mắt tớ hiện lên dòng chữ nhỏ. Tiên nhân trong cam, ông lão thua cờ, tức đến thổ huyết. Phun ra một ngụm máu tươi. Rồi qua đời ngay. Thua cờ là phải chết luôn sao? Tớ thấy hơi tội. Thế là cầm bút sửa máu tươi thành hoa tươi. Qua đời thành nhảy nhót. Lúc này anh tóc đỏ đã bóc của cam. Trong cam hiện ra một yêu tăng áo trắng. Tớ ngơ ngác, chuyện gì thế này? Hóa ra là nhờ bút nghịch thiên cải mệnh. Còn bên kia, một ông cụ đang ngậm hoa tươi nhảy múa nhiệt tình. Tớ vỗ tay khen, nhảy đẹp lắm. Nhảy đẹp lắm. Đợi ông cụ nhảy mệt, ông cười lớn với tớ. Ván cờ vừa nãy, lão đã rơi vào đường chết. Nhưng nhờ cậu sửa một nét, lão lại tìm được đường sống. Ân tình này, lão sẽ báo đáp sau. Nói xong, ông biến mất. Yêu tăng nhìn tớ. Mày đúng là thích phá đám. Tao đến bắt lão ấy. Mày lại thả lão đi. Nói xong, hắn hóa thành gió bay mất. Tớ nhận ra người này, hắn là thần ảnh. Xếp hạng 2 toàn server. Đúng lúc này, mèo yêu lại xuất hiện. Tiểu gia luyện kỹ năng xong. Quay lại báo thù đây. Nói xong, nó búng tay một cái. Lá cây bay như mưa đâm về phía tớ. Trước mắt tớ hiện dòng chữ nhỏ. Anh Khải và đồng đội bị lá cây đâm thủng như rổ. Kêu la thảm thiết. Tớ vội sửa anh Khải và đồng đội thành mông mèo yêu. Thế là lá cây đổi hướng hết. Đâm mèo yêu chạy loạn khắp nơi. Nhưng khi tụi tớ tưởng đã hạ được nó, một cái đuôi mèo quấn lấy mắt cá anh Khải. Tớ mới nhận ra, vừa rồi trúng kế của mèo yêu. Nó phát hiện bút sửa mệnh có thời gian hồi chiêu, nên dùng liên hoàn kế.
May mà bốn anh to con kịp kéo anh Khải. Dùng sức mạnh cứu anh ấy ra. Một tảng đá khổng lồ lăn từ sườn núi xuống. Tụi tớ vội chạy xuống dưới. Nhưng làm sao chạy nhanh hơn tảng đá. Ngay khi tảng đá sắp đuổi kịp, anh Khải dùng một tay còn lại liều mình chặn tảng đá. Bốn anh kia cũng xúm vào đỡ cùng, nhưng vẫn không cản nổi tảng đá. Anh Khải đã kiệt sức. Lúc này dòng chữ nhỏ hiện lên. Anh Khải một tay chống đỡ nhưng bất lực. Tảng đá nghiền họ thành bánh thịt. Tớ sửa ngay một tay thành hai tay, đổi nghiền thành ném về mèo yêu. Giây tiếp theo, tảng đá bay vèo lên trời ngay tại chỗ.